Sữa có đi giăng câu với chị không? Ừ. Đi. Chị em mình đi giăng câu đi. Nước mấy ngày nay rất nhiều quá. Mình sẽ tận dụng cái chỗ nước ở đây. Chắc là mình sẽ làm chạy ra đây.
ăn cháo sữa ơi. Ăn cháo hay sữa? Rồi mình sẽ ra ngoài làng để mua con giống và mua sắm chút rồi. Sữa nhà ngủ nhá, để chị ra quán một chút. Cô ở đây cô bán chim giống hả cô? Cô ơi, cô bán bao nhiêu con chim giống này cô? Mỗi một lồng này là bao nhiêu con này? Một lồng là 20 con. Thế cô để cho cháu một lồng này nhá. Cô con cho cháu 5 con giống. Xuống ngủ. Cô ơi, cho cháu lấy cái lồng ở trong này cô nhá. Chuyện hàng nước ra. Cô ơi, cháu đi về đây.
Giờ các em được về chuồng mới rồi. Hy vọng các em sẽ lớn nhanh. Mình ra quán mình cũng tiện mua cho bà cụ một ít đồ. Giờ này vẫn còn sớm nên là mình sẽ đi vào thăm bà cụ. Bà ơi, bà có nhà không ạ? Bà ơi, bà ơi. Ôi, mình chơi là cháu. Dạ, con chào bà. Chào cháu. Bà đang làm gì vậy bà? Nhà thôi. Hôm nay con tiện ra quán ấy, tiện đường thì con mua một ít đồ cho bà. Cháu yêu cháu. Dạ. Con thấy bà đi lại cũng hơi khó khăn ấy thì hôm nay con tiện đi ra ngoài làng mua con giống về nuôi. Thế là con cũng đến quán con tiện con mua một chút đồ ăn vào con biếu bà. Ăn được bao nhiêu, tiền cháu quá. Không có gì đâu bà. Tiện đường thì cháu mua một chút vào cho bà thôi ạ. Thế bà xin cảm ơn. Dạ vâng. Thế trưa nay bà ăn cơm chưa bà? Ăn rồi, bà ăn rồi. Thế con vừa mua thạch với sữa ấy, thì thế giờ con lấy thạch ra cho bà ăn nhé. Cảm ơn. Đây, bà ăn đi bà. Con mời bà. Cháu. Vâng. Thế còn chỗ này thì con đem vào trong nhà con cất cho bà. Tối bà nấu bà ăn bà nhá. Có trứng, mì tôm với sữa ở đây ạ. Vâng. Bà ơi, con sẽ giúp bà quét dọn nhà cửa một chút bà nhé. Thế là tiền cháu quá. Không có gì đâu ạ. Con hộ bà dọn một chút là xong mà.
Ừ. Cái này là ngoan như con của mình. Bà cụ sống một mình nên cũng không có người giúp bà dọn dẹp. Hôm nay mình sẽ dọn dẹp khu vực này cho bà. Lắm rồi cháu ạ, bà cũng không có nghe được. Ở một mình là vậy đấy bà. Con ở ngoài kia cũng ở một mình nên cũng bừa bộn, nhiều việc phải làm ấy ạ. Con dọn dẹp một lúc thì con dọn dẹp một lúc thì giờ cũng nhìn gọn gàng hơn một chút rồi bạn. Thế con cũng sống một mình à?
Dạ vâng ạ. Bây giờ con sống một mình ở ngôi nhà nổi ngoài kia. Bố mẹ con thì đi làm ăn xa nên giờ con sống ở ngoài kia một mình. Khi nào có thời gian con vào con đón bà ra nhà con chơi. Đi nhà nội con có gần đây không? Cũng gần đây thôi bà ạ. Đi ra ngoài này một chút là đến. Khi nào con ổn định cuộc sống ngoài đấy ổn định thì con vào con đón bà ra chơi. Mấy hôm nay con cũng đang xây dựng thêm một chút chuồng trại rồi là con lấy giống vật nuôi về con nuôi để cho nó ổn định cuộc sống ạ. Vâng, Thế thì tốt quá. dạ. Con sống một mình có buồn không? Lúc đầu mới về đây cũng hơi buồn một chút bà ạ, nhưng mà sống dần dần rồi cũng quen. Không quen rồi con ạ. Sống một mình cũng không sao. Dạ vâng. Sống một mình thì cũng được bà ạ, nhưng mà có người bầu bạn trò chuyện thì nó sẽ đỡ buồn. Rồi, Vâng. Hôm nay con làm việc xong sớm nên tiện con vào đây chơi với bà một lúc. rồi, cảm ơn Vâng. cháu. Ôi chắc giờ cũng muộn rồi. Con xin phép bà con về. Ừ. Lát tối bà lấy những cái đồ con mua cho bà ấy thì bà nấu bà ăn bà nhé. Cảm ơn cháu. Dạ vâng. Bây giờ con xin phép bà con về. Ừ. Hôm nào con có thời gian rảnh con lại vào chơi với bà sau. Ừ. Cảm ơn cháu nhé. Dạ vâng ạ. Cái này sao tốt thế, nó còn đến dọn dẹp cho cả mình, mua cả đồ ăn nữa. Ở nơi đây thật là bình yên.